Xin chào mọi người. Hôm nay ngày 29 tháng 11 2021, tôi sẽ nói về công đức rõ hơn để cho mọi người hiểu. Tại sao mà tôi hay nói rằng là công đức cho không được, và tụng kinh gõ mõ không có công đức, và không có công đức thì không có hồi hướng được cho ai hết. Bây giờ tôi sẽ làm rõ cho mọi người thấy. Tại vì người ta hiểu hai chữ công đức nó lờ mờ lắm. Từ xưa đến nay không ai hiểu. Không ai hiểu. Ai nói tôi tự cao tự đại mặc kệ. Nhưng mà nhiệm vụ của tôi là phải giải cho mọi người biết công đức là gì. Mà không ai hiểu hết. Tôi nói toàn bộ không ai hiểu hết. Công đức nó là một sự kết tinh của năng lực hành động và khai mở. Tôi tự đưa ra cái định nghĩa, chứ còn mà nó xưa nay chưa có ai ra định nghĩa hết. Bây giờ tôi tự ra. Nó là năng lực, nó là cái sự kết tinh, nó là cái kết quả. Nó là kết quả của hai việc. Một là năng lực hành động và khai mở. Tất nhiên tuy hai là một thôi. Mình có năng lực hành động thì mình khai mở thôi, không có gì hết. Và công đức thì không cho được ai hết. Mà năng lực hành động nó lại có hai thứ: trí huệ và khả năng xử lý của chúng ta. Trí tuệ, mình chưa phát huệ thì mình kêu tôi trí tuệ đại đi. Và khả năng xử lý của chúng ta. Cái khả năng xử lý của chúng ta nó tốt, kèm với cái trí huệ của chúng ta nó tốt. Tuy hai là một thôi. Mình xử lý thì mình phải có trí huệ để mình xử lý. Nhưng mà mình nói ghép chung vào cho dễ hiểu. Cái năng lực xử lý của chúng ta nó phải có trí huệ trong đó nữa. Mà khi chúng ta xử lý thành công một việc gì đó thì chúng ta sẽ có chúng ta sẽ được khai mở cái đầu chúng ta ra. Thì lúc đó chúng ta sẽ có công đức. Và khi chúng ta có công đức là sẽ được ghi nhận ngay. Các vị bề trên ghi nhận ngay. Phải có người ghi nhận. Các vị đó ghi nhận thì các vị đó mới tổng kết cho mình. Rồi kiếp sau cho mình tu cái gì tiếp, học phần gì tiếp, cho mình tạo công đức gì tiếp. Năng lực xử lý và trí huệ để khai mở một cái vấn đề gì đó. Chúng ta khai mở một phần thì chúng ta sẽ ngộ một phần. Khi chúng ta khai mở được và chúng ta ngộ được thì lúc đó chúng ta sẽ có công đức để bỏ túi. Ai thích bỏ túi bỏ, còn không thích bỏ là thôi, gửi về trời. Bây giờ tôi ví dụ công đức ha. Bây giờ đạo pháp nó cao quá, mình thấp quá thì mình ví dụ thôi. Tại lời lẽ của thế gian giải thích không được không, chỉ có dùng ví dụ thôi. Bây giờ hàng sáng chúng ta tập thể dục. Chúng ta tập thể dục cho chúng ta khỏe. Có nghĩa là chúng ta phải xử lý giữa trí tuệ và chúng ta phải kết hợp trí tuệ và vận động, khả năng xử lý của mình. Tập thể dục để cho thật sự nó khỏe không phải đơn giản đâu. Chúng ta phải đi như thế nào cho nó hợp lý, chạy như thế nào. Huyết áp của ta cao thì chúng ta phải tập như thế nào, mà huyết áp thấp thì chúng ta phải tập như thế nào. Phải bổ sung cái thứ gì để cho chúng ta tập. Còn sức khỏe chúng ta đầy đủ rồi thì chúng ta có quyền đá banh hay là chạy bộ tùy.
Cái đó là chúng ta xử lý. Chúng ta xử lý cái trí tuệ, dùng cái trí tuệ chúng ta xử lý. Chúng ta nhìn coi sức khỏe của chúng ta phù hợp với lại cái môn nào, cái trò thể thao nào, thể dục nào để cho chúng ta tham gia, chúng ta rèn luyện cho sức khỏe chúng ta. Thì rõ ràng cái đó là gì? Cái đó gọi là năng lực. Cái đó là năng lực hành động của chúng ta. Chúng ta năng lực, đó là năng lực hành động. Mà năng lực hành động thì nó có gì? Nó có khả năng xử lý. Khả năng xử lý và cái trí huệ, và cái trí của mình. Tất nhiên là xử lý là phải dùng cái trí rồi. Thì chúng ta dùng cái trí, chúng ta soi xét lại, coi thử mình phù hợp với lại cái môn thể thao nào. Rồi lúc đó mình mới hành động. Mình mới xử lý cái quá trình đó để cho mình có sức khỏe. Mình xử lý bằng cách nào? Bằng cách là gì? Mình chơi cái môn thể thao mà mình thấy thích hợp. Có những người là đá banh, có những người thì nhảy dây, còn ông bà già thì chơi mấy trò đó không được thì đi bộ. Còn ai thích chọn chửi lộn thì chọn. Rõ ràng khi chúng ta chọn được, rồi chúng ta luyện tập tốt, chúng ta có sức khỏe là của chúng ta. Rồi có cho được cho ai không? Hỏi mọi người á, có cho được cho ai không? Sức khỏe sao cho? Của mình sao mình cho được ai? Hợp lý không? Tôi lấy ví dụ đó là công đức. Ở trong kinh Phật chẳng hạn đi, có nhiều cái để mình nói lắm, để mình tìm tòi lắm. Thí dụ Đức Phật khuyên chúng ta đệ tử tại gia là trước tiên phải bỏ tham, sân, si. Tham lam những cái điều mà không tốt, sân hận và si mê, bỏ. Bây giờ cái tham này nè, chúng ta giải quyết cái tham. Chúng ta dùng cái lời Phật dạy, chúng ta đọc kinh Phật, chúng ta coi là gì? Cái hậu quả của cái việc tham nó sẽ kết tập thành cái nghiệp gì? Tham lam nha. Rồi từ đó chúng ta tập bỏ dần, dùng trí tuệ để chúng ta suy xét là cái tánh tham nó hại mình như thế nào, hại cho đến kiếp sau của mình như thế nào, hại những người xung quanh như thế nào luôn. Bởi vì cái lòng tham của chúng ta. Mình suy xét cho đã rồi, cái đó là trí tuệ ha. Bắt đầu mình xử lý nó như thế nào? Mình tìm cái cách nào đó để mình bỏ cái tính tham của mình, kiềm chế cái tánh tham của mình. Mỗi người có một cái kiềm chế khác nhau, tánh tham của mình. Nhưng mà khi chúng ta, cái đó là năng lực hành động của chúng ta đó. Khi mà chúng ta làm, chúng ta kiềm chế được cái tánh tham của chúng ta thành công, cho đến một lúc nào đó chúng ta dửng dưng với lại những thứ không thuộc về mình, không còn tham nữa. Lúc đó là chúng ta đã có công đức rồi. Đó chính là công đức. Rồi công đức đó có cho được cho ai không? Mấy người còn tham lam á, bây giờ mình cho họ cái tánh bớt tham, cho họ cái tánh không tham của mình được không? Sao mà cho được? Mình rèn luyện quá trời luôn, một mình hưởng thôi, mình không có cho được ai hết á. Khi mình thành công thì mình không cho được ai hết, mà mình chỉ hướng dẫn người ta lại thôi. Giống như Đức Phật gì á mọi người. Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, công đức của Ngài vô lượng, vô biên, vô bờ, vô bến, vô đủ thứ vô hết. Vô quá trời luôn. Nhưng mà Ngài đâu có cho được cho ai đâu. Nếu mà cho được thì Ngài ở trên trời á, thì phóng hào quang xuống, Ngài cho hết được rồi. Ngài cho hết rồi. Đâu Ngài cho công đức hết rồi. Tại vô biên quá mà cho một chút xíu, anh nhầm nhò gì. Nhưng mà Ngài không có cho, tại vì cho không có được. Chúng ta phải tự lập công đức của chúng ta. Đâu Ngài đâu có cho mình được đâu. Bằng chứng rõ ràng đó.
Ngài không cho được cho nên từ trên trời ha, Ngài mới hiện xuống thế gian thành ông Phật Thích Ca Mâu Ni. Thượng Đế ông hiện xuống thế gian thành Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Trải qua tới đâu hình như 49 năm ha. Chưa tính những cái thời mà niên thiếu. Trải qua tới 49 năm hành đạo, thuyết kinh để chỉ dạy cho chúng ta con đường để giải thoát, để dạy cho chúng ta điều phục được cái thân tâm và mở mang trí tuệ, nhìn thấy con đường của chúng ta để cho chúng ta giải thoát, không để cho chúng ta trong bể khổ nữa. Nhưng mà rõ ràng Đức Phật tốn công tới mấy chục năm trời, gần 50 năm trời, mọi người thấy. Cho nên công đức là không cho được cho ai hết á. Mà cái người có công đức á, thì lúc đó là trí huệ nó đi chung. Hễ công đức tới đâu là trí huệ đi tới đó. Trí huệ đi tới đó. Không? Nói một hồi là buông tóc luôn, để cột lại cái. Công đức nó mình có là trí huệ nó có theo. Hai thằng đó như hình với bóng này. Ngài có đầy đủ mà Ngài đâu cho được, cho nên Ngài phải tốn thời gian rất là nhiều, thời gian dưới thế gian. Trải qua tới 6 năm khổ hạnh, cực khổ, mới ngộ ra chân lý rồi mới truyền lại cho đệ tử. Chỉ cách thôi. Chứ Đức Phật chưa bao giờ mà dùng thần thông của mình để truyền công đức cho ai hết á. Ngài chỉ đường thôi. Cái đó là đạo lý đúng đắn. Cho nên bây giờ nhiều người là cứ đi tụng kinh gõ mõ xin xỏ là không được. Tụng kinh gõ mõ để cho chúng ta nhớ kinh, nhớ lời Phật dạy, để cho tâm chúng ta nó tịnh lại, để cho chúng ta tịnh lại, để chúng ta có khả năng đi tìm cái đạo lý ở ngoài đời. Chứ tụng kinh gõ mõ là chúng ta không có công đức gì hết. Nó là một cái này gì? Năng lực xử lý mà. Chúng ta tụng kinh gõ mõ thì chúng ta có năng lực xử lý được cái gì đâu. Đôi lúc kiến thức chúng ta còn không có nữa, thì làm sao có năng lực xử lý? Chúng ta không có kiến thức ở ngoài đời thì sao chúng ta xử lý được? Mà đạo nằm ngoài đời hết á. Chúng ta trong nhà chúng ta tìm không thấy. Thấy có ít lắm, mà tìm rất là khó. Tất nhiên là có. Đạo Pháp đâu đâu cũng có. Cho không được. Và bây giờ tôi lấy một ví dụ khác nha mọi người ha. Mình lấy bơi lội đi. Bơi lội. Cái môn bơi lội. Chúng ta là người không biết bơi. Ông thầy ông dạy cho ta bơi. Ông hướng dẫn ha. Bơi chó, bơi ếch, bơi sải, bơi bướm. Bơi chó không ai bị bơi. Mấy người mà mới lần đầu nhảy xuống bơi toàn bơi chó không à. Rõ ràng ông thầy ông biết bơi. Không những ông biết bơi mà ông biết bơi quá tài giỏi luôn. Ông cho chúng ta, ông đâu cho được khả năng bơi của ông đâu. Ông chỉ dạy lại cho chúng ta để cho chúng ta tự luyện. Ông chạy cái bơi ếch làm sao? Bơi ếch làm sao mà bơi ngửa làm sao? Bơi bướm làm sao? Bơi sấp làm sao? Bơi sải làm sao? Đạp chân như thế nào? Rồi là gì? Những cái môn để phù trợ cho bơi là môn gì? Ví dụ chạy bộ hay là hít xà đơn hay tập tạ hay là động tác nâng cao đùi. Nó phải có những môn bổ trợ. Ông biết cách để dạy một cách tối ưu nhất cho chúng ta. Nhưng mà quan trọng chúng ta có hiểu được hay không và chúng ta có tập hay không thôi. Nếu chúng ta làm theo, chúng ta tập được thì chúng ta sẽ biết bơi. Còn ông thầy, ông không bao giờ mà ông
Ông dùng cái chưởng, ông truyền cái khả năng bơi của mình qua cho ổng. Không có. Còn trong phim á, những ông thầy có công lực cao siêu á, mà truyền cho đệ tử là truyền xạo, truyền láo. Ông thầy đó, ông có công phu của 40 năm. Hôm nay ông bại trận, ông chuẩn bị ông bị tàn phế sao, nhưng mà công lực ông vẫn còn, ông muốn truyền cho đệ tử. Ông truyền cho thằng đệ tử đó công lực 40 năm của ông. Cái đó là nó xạo á. Có xạo mới có phim coi. Người ta truyền qua là có nha mọi người. Người ta truyền gọi là nhân điện qua là có. Nhân điện có. Chứ còn mà truyền quá đáng giống như phim kiếm hiệp là chắc không có. Tại vì sao? Tại vì cái bộ xương của người ta lúc đó nó và cái phổi, tim lúc đó nó không khả năng nó nhận được những thứ đó. Không khả năng nhận được những thứ đó. Cho dù có đi nữa thì nó cũng chạy toán loạn hết à. Nó chưa có thích ứng được. Truyền kiểu đó là trật lất, không có. Quay lại cái môn bơi. Chúng ta phải nhảy xuống biển cái bùm, hay là nhảy xuống ao hồ chúng ta bùm, chúng ta bơi. Và đến một lúc nào đó chúng ta sẽ biết bơi nhờ sự hướng dẫn tận tình của ông thầy và sự theo dõi của ổng. Nếu chúng ta có ngáp cứu thì ổng sẽ xuống ông cứu mình. Ông Thượng Đế cũng vậy đó. Ông hướng dẫn cho chúng ta tất cả trong kinh Phật ha, đôi lúc trong kinh Thánh, để cho chúng ta tự thực hành. Chúng ta tìm hiểu, chúng ta tự thực hành để cho chúng ta thành đạo. Chứ chúng ta đừng có nên mà tụng kinh giống như là cái người mà không biết bơi nói thầy ơi, thầy truyền cho con một chút khả năng bơi con. Thầy ơi, con mà bằng chừng một nửa thầy là con ngon rồi. Sao mà truyền được? Phải tự chứ. Đâu có cho được đâu. Bởi vì sao? Đó, khi mình biết bơi thì giống như là mình đã có công đức rồi ha. Đó chính là năng lực. Năng lực hành động của chúng ta. Mà năng lực phải có trí huệ và phải có trí tuệ và cái hành vi xử lý của mình. Khi nó có một kết quả thì chúng ta sẽ có trí huệ, sẽ có cái công đức. Còn không có kết quả nào đó thì chúng ta chưa có công đức. Chưa khai phá, chưa khai ngộ được thứ gì mà có công đức gì. Giống như là gì? Tập hoài mà không biết bơi á. Tu mấy chục năm trời mà không có ngộ được điều gì á. Thì những người đó là những người gọi là lý thuyết suông. Một là lý thuyết suông, hai là tu không đúng hướng, hay ba là làm biếng. Nhưng mà thường là lý thuyết suông và tu không đúng hướng thôi. Cho họ cũng kinh kệ cũng dữ lắm nha. Cái gì mình phải tu cho đúng. Mình đi đúng đường thì mình về mới đúng chỗ. Còn mình đi trật đường thôi, xuống hố mà nằm à. Có những người tu tới già luôn, chuẩn bị sắp xuống lỗ luôn mà không có biết. Mình tu niệm như vậy để làm gì nữa. Không biết là ông Phật ông suy nghĩ cái gì, ông có giúp mình như thế nào, không có luôn. Nhưng mà báo cho mọi người biết là gì, có nhiều người tu và thấy cái cảnh vật này, thấy cảnh vật kia, gọi là thù thắng hiện ra, nhưng mà thật sự không phải đâu. Những cái đó là những cái bề trên người ta hóa hiện để an ủi mình thôi. Đôi lúc chọc quê mình nói đồ ngu, khẳng định câu vậy đó. Mình giảng thì đôi lúc mình không muốn đụng chạm tới ai, nhưng mà mình sử dụng từ ngu là nặng lắm rồi. Mình tu mình cảm thấy nó không có hiệu quả thì thôi, tìm hướng khác mà tu. Có những người tu khùng, tu về Tây Phương Cực Lạc, cứ nghĩ là niệm một câu A Di Đà Phật là sẽ cứu được nhiều người. Rồi cứ đem ra đụng ở đâu cũng A Di Đà Phật. Tôi thấy từ đây ra Phan Rang có mấy cái chỗ mà để mấy cái bảng cấm lên cây trụ điện á, 4 chữ đỏ chét A Di Đà Phật.
Thì ý họ nói là gì? Khi người ngoài bất cứ người đạo khác cũng vậy, họ nhìn vô họ sẽ đọc A Di Đà Phật, tức là họ đã có một câu gieo duyên rồi đó. Cái đó là trật lất, cái đó tu ngu. Ta ngứa mắt thêm, tu ngu ngứa mắt thêm. Mấy cái câu đó là cái tên thôi, nó không có hiệu quả gì hết á. Nghĩ là đi về thế giới Tây Phương cực lạc là phải đọc 4 câu đó. Ngày xưa mấy ông tổ á, ông bày ra mấy chuyện tào lao không à. Mà chúng ta cứ tin vào tổ, trật lất. Như tôi bây giờ, thí dụ tôi làm tổ ấy, chẳng hạn đi, tôi nói sai, rồi tới 200-300 năm sau là những người đệ tử của tôi, họ cũng làm sai. Rồi sao? Cho nên đừng tin vào tổ, hãy tin vào mình nè. Đừng tin vào ai hết á. Đặc biệt vào cái thời mạt Pháp này, đừng tin vào ai. Đó thì rõ ràng là gì? Khi chúng ta kết hợp giữa trí tuệ và năng lực của chúng ta xử lý cái vấn đề gì, cái thông tin gì, ở trong kinh Phật hay trong đời vẫn được, thì chúng ta đều có công đức cả. Đều có công đức. Công đức nó giống như những viên gạch để chúng ta xây cái ngôi nhà, ngôi nhà Phật. Chúng ta xây thành ngôi nhà đó thì chúng ta sẽ thành Phật. Rồi chúng ta đã nhờ những viên gạch đó mà chúng ta có ngôi nhà đẹp. Thì giống như là nhờ những công đức từng phần như vậy, nhờ những cái kết quả từng phần như vậy, mà đến một lúc nào đó chúng ta đã gom đầy đủ vật liệu rồi, và chúng ta cũng đã thấy cái thiết kế của ngôi nhà đó rồi, thì lúc đó là gì? Chắc chắn chúng ta sẽ xây được cái ngôi nhà đó. Tất cả đều được Phật chỉ dẫn hết rồi. Cái quan trọng chúng ta có tìm được cái bản vẽ đó hay không, và chúng ta có tìm được những cái tự nắng tự tạo ra những viên gạch đó hay không. Bây giờ mình lấy cái ví dụ khác đây. Ví dụ cây sáo chẳng hạn đây. Thấy cây sáo thì ai cũng thấy đó. Nhưng mà có người biết thổi không? Không. Có người thổi quá hay, có người thì thổi quá tệ. Có người thì thổi không lên tiếng, không lên âm thanh được. Tất nhiên chúng ta phải học. Một là chúng ta tự học, còn hai là có ông thầy dạy. Chúng ta phải dùng cái trí huệ của mình và năng lực xử lý của mình. Trí huệ của mình là gì? Đi tìm tòi học hỏi. Năng lực xử lý của mình là gì? Mình cầm lên mình cứ thổi thí. Mình coi người ta dạy gì mình thổi đại. Nghiên cứu từng phần vậy. Đến một lúc nào đó thì chúng ta sẽ thổi được. Thổi được thôi. Rồi từ từ chúng ta sẽ thổi giỏi. Và thổi hay. Thổi có hồn, thổi có cảm xúc. Rồi lúc đó chúng ta luyến lấy theo cái gì? Cái đặc trưng của mình, cái phong cách của mình. Rồi rõ ràng mình đã biết thổi sáo, đúng không? Thì tương tự như trong đạo, nó cũng chính là công đức. Mình thổi sáo đó cũng là một công đức đó nha mọi người. Mình biết thổi, biết làm gì đó thì nó cũng là một công đức. Ai rành cái nghề gì thì đó cũng là công đức. Không nhất thiết là anh phải nghiên cứu bên Phật Pháp mà anh có công đức đâu, không nhất thiết. Nhưng mà những cái công đức mà những cái thứ mà mình thạo nghề á, nó công đức mà chỉ là giống như cái viên gạch mà chưa được nung thôi. Giống như là viên gạch chưa được nung. Viên gạch mới lấy đất sét nhào nặn thành viên gạch thôi chứ chưa được nung. Thì nó công đức đó là công đức nửa vời. Mình chỉ thạo nghề chứ mình không có nhìn thấy cái trí huệ của mình ở trong đó. Mình không có học được gì từ cái đạo giải thoát ở trong cái viên gạch đó. Chừng nào mình thấy trong viên gạch đó nó có cái đạo giải thoát để mình học, thì rõ ràng mình thấy ở trong cái nghề của mình nó có cái chân lý nào đó mà mình ngộ ra được, thì rõ ràng lúc đó mình có công đức. Còn mình thạo nghề thì nó chỉ là công đức nửa vời thôi. Nó phải nung chín. Có những người
những người đánh cờ đó, lúc đầu họ chỉ đánh chơi thôi, mà sau này họ càng đánh càng hay và họ nhìn ra được cái chân lý ở trong cái ván cờ. Thì khi họ nhìn thấy được đó thì họ đã có công đức rồi. Nói cho mọi người biết. Vậy, một người biết thổi sáo, một người biết bơi và một người giỏi đánh cờ thì khả năng đó đâu cho được ai đâu. Rõ ràng không cho được một ai hết. Cái khả năng của mình không tài nào mình truyền lại cho người ta, mà mình chỉ dạy ra người ta tự luyện. Bởi vì công đức mà. Công là phải dùng công sức của mình. Đức đó chính là gì? Đức đó chính là cái sức và cái sự đúng đắn, sáng rỡ thì gọi là chữ đức. Còn chữ đức nó không có khái niệm gì cụ thể đâu. Mà muốn có công đức thì gì? Nhiều người phải trải qua cái sự khổ luyện. Thí dụ như ông Phật Thích Ca, ngày xưa là thái tử, muốn ngộ ra đạo thì phải khổ luyện thôi, phải khổ tu, học hết thầy này tới học thầy kia, phải nhẫn nại, nhẫn nhục, nhẫn nại. Chúng ta phải biết xoay sở và chịu đựng nữa. Có những vấn đề đó. Đôi lúc ơn trên người ta tạo ra những cái nghịch duyên cho mình. Nghịch duyên cho mình, đưa cho chúng ta những cái người gì đâu tới để gì? Để hại mình không. Nhưng mà họ hại mình, nhưng mà mình là gì? Mình điều phục được cái tâm của mình. Cho đến lúc nào đó mình không có nổi cái tâm trả thù lên nữa, thì lúc đó mình đã có công đức. Đã có công đức. Nhưng mà cái tâm của mình như vậy, những người khác muốn có cũng không được. Họ phải tự luyện tập thôi. Mà muốn tự luyện tập thì ơn trên phải sắp đặt cho mình những thứ tào lao nó đến. Bây giờ nhắc lại không? Công đức là cái khả năng tu tập riêng của bản thân của chúng ta. Nói nôm na như vậy, là khả năng tu tập và cái thành quả riêng của chúng ta. Bản chất của nó là một sự kết tinh của những cái hành động của mình, kết tinh của năng lực hành động của mình, năng lực xử lý của mình. Nhưng mà cái năng lực đó nó cho ra một cái kết quả và cái trí huệ. Rõ ràng khi nó có kết quả thì mình ngộ ra liền. Cho nên cái kết quả và cái trí huệ mình ngộ ra được thì nó đi chung với nhau. Cho nên thường là gì? Khi mình có công đức thì cái trí huệ nó cũng gắn vô trong đó. Trí huệ nó cũng gắn vô trong đó. Giống như chúng ta nghiên cứu một cái nghề nào đó, một cái ngành nghề nào đó, chúng ta có sản phẩm, thì khi mà cái sản phẩm đó được mọi người ưa chuộng thì tự động cái đầu mình cũng sáng ra chứ. Mình kêu thì ra là vậy. Nói những người trong nghề nào mới biết thôi chứ nó không khó chắc ít ai biết. Bởi vậy công đức, mọi người nhớ, công đức là của bản thân mình, chẳng cho ai được. Tụng kinh gõ mõ, bon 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 bon, làm ông Phật cũng giật mình thôi chứ không có công đức gì đó đâu. Chắc chắn một điều đó. Và đôi lúc chúng ta tụng kinh không đúng thì chúng ta gây oán nghiệp nữa. Nhiều người xách micro bật bự lên, ồn cả sớm luôn. Mới cái 3:30 sáng tóc cốc ồn ào, không cho người khác ngủ được. Có những người niệm Phật niệm bằng micro to quá trời luôn,
Cứ nghĩ để hàng xóm người ta nghe được là người ta nghe được câu niệm Phật đó, người ta sẽ kiếp sau hay kiếp này người ta sẽ ngộ. Một mình tu, người khác cũng chứng luôn. Kiếp sau á, người ta tự nghe trong đầu á, kiếp sau tự nhiên nó có duyên với đạo Phật. Và tại sao chúng ta không có nghĩ ra rằng là những người đó sẽ oán mình? Người ta chưa đến lúc để ngộ đạo. Người ta cần phải có sức khỏe để lo miếng cơm manh áo cho con cái ăn học. Người ta cũng biết câu niệm Phật vậy. Người ta cũng niệm ở nhà vậy, đâu nhất thiết là phải niệm quá trời cho người ta nghe điếc tai đâu. Có những ngôi chùa cũng vậy. Cái đó là không có trí. Bởi vậy mọi người phải rút kinh nghiệm. Chúng ta tụng kinh cỡ mỏ thì kệ mình, kệ chúng ta. Nhưng mà đừng ảnh hưởng tới một ai hết. Không ảnh hưởng. Chúng ta sống phải có ý thức. Đừng để ảnh hưởng tới ai hết. Người có ý thức là người không ảnh hưởng tới ai hết. Làm người ta bực mình lên, người ta sẽ sinh ai oán thôi. Người ta bực mình, người ta ghét mình. Rồi những người chưa biết đạo Phật, người ta còn ghét đạo Phật nữa. Nó sẽ là con dao hai lưỡi, nó quật lại. Lúc đó chúng ta tạo nghiệp thiện đâu không thấy. Thấy người ta gieo duyên đạo Phật đâu không thấy. Thấy người ta lại ghét mình, ghét đạo Phật. Cho nên tốt nhất là mình tự tu tự biết đi. Đừng có làm ồn hàng xóm. Rồi bây giờ tôi cũng lấy một cái ví dụ nữa chẳng hạn đi. Về công đức nữa. Ví dụ hai đứa học sinh lớp 12 nó học cùng một lớp. Cùng một lớp. Mình lấy học một môn toán chẳng hạn đi. Môn toán thôi. Cùng một lớp, cùng một trình độ môn toán đó. Có đứa chịu khó học, nghiên cứu tìm tòi học hỏi, giải rất nhiều bài toán, rồi ngộ ra các quy tắc, ngộ ra các nguyên tắc riêng của mình. Mặc dù nó có nguyên tắc chung, quy tắc giải chung, nhưng mà mình có cái khả năng nhớ của mình, cái kỹ năng của mình, kỹ năng giải bài tập của mình. Còn một đứa kia nó không biết gì hết á, nó cũng học gì mà nó không biết gì hết á. Vì lỗi tại ai? Có phải tại cái kẻ kia không? Tại người đó không chịu học, không chịu nghiên cứu. Một là làm biếng, hai là không có vận dụng trí tuệ của mình. Không biết thì làm sao mà học được. Không có trí. Không có trí có nghĩa là không có chữ nhẫn. Còn đứa kia nó có chữ nhẫn, nó vừa có trí mà vừa có chữ nhẫn nữa. Kiên nhẫn á. Nó học giỏi toán. Cái bài nào thầy đưa ra cũng giải hết. Trong cái kiến thức của nó. Thì đó cũng chính là công đức. Mình đã có trí tuệ, đó chính là công đức của mình. Còn anh kia cũng vậy, cũng học chung lớp, cũng học chung thầy, cũng vậy đó. Nhưng mà dốt, không biết gì hết. Cũng mang danh là ta học lớp 12. Cũng mang danh ta học lớp 12 như ai vậy đó. Rồi những người trong đạo Phật chẳng hạn đây, cũng mang danh ta là người theo đạo Phật, cũng mặc áo lam, cũng đi chùa, cũng tụng kinh cỡ mỏ. So với những người không tụng kinh cỡ mỏ, mà người ta ôm quyển sách ta nghiên cứu, người ta ra đời ta nghiên cứu, ta tìm thấy đầy đủ hết đó. Mình thua. Rồi ví dụ như hai người Phật tử á, đi chơi chung, gặp một người khác chẳng hạn, người ngoại đạo, người ta hỏi thì cái người hiểu người ta trả lời ro thì người kia chấp nhận. Được, hợp lý, tôi phục. Còn người nọ tụng kinh có biết gì đâu mà trả lời, đâu có kết quả gì đâu. Tu càng ngày cái trí nó phải càng mở ra, cái sự hiểu biết mình nó càng mở ra. Tu càng ngày mà cái mặt mình tối thui không biết gì hết á, cái đó không phải là tu. Tu là sửa cho nó sáng ra.
Tu là sửa, giống như chiếc xe cũ vậy. Mình đi tu sửa nó lại, nó lại chà rửa thêm bớt như này kia, sửa máy móc lại, nó mới mẻ sáng sủa. Cái đó gọi là tu sửa. Còn tu càng ngày giống như mà chiếc xe nó bụi bặm là không được, chùi hoài không sáng là không được. Bởi vì quay lại là gì? Công đức là gì? Cái năng lực hành động của chúng ta. Năng lực hành động bao gồm là gì? Trí huệ và cái khả năng xử lý của mình. Cái khả năng xử lý tất nhiên là nó có trí huệ trong đó, nó có trí của mình trong đó. Nhưng mà mình xử lý khéo léo, chuyên cần, nhẫn nại, xử lý có cái phương pháp của mình. Rồi khi nó có kết quả, tự động cái đầu mình nó sáng, nó phát huệ ra liền. Cái đó chính là công đức. Mọi người biết ha? Thì cái thứ mình hiểu biết nó đã thấm trong xương, trong tủy, trong đầu, trong óc mình rồi á. Thì sao? Mình muốn cho người khác cho cũng không được. Cho không được đâu. Bởi vì ông Phật Thích Ca, ông đâu cho ai được ai đâu. Ngài đâu cho được ai. Ngài chỉ hướng dẫn thôi. Còn tụng kinh gõ mõ, mình chỉ thuộc bài thôi. Chứ mình không có kỹ năng. Không có kỹ năng xử lý. Không có kỹ năng xử lý. Trong kinh đó là thâm ý, thâm sâu của Đức Phật nói cái gì trong đó. Không biết. Không biết. Đôi lúc mình biết là tham sân si rồi này kia, biết vậy thôi. Chứ nó không có thấm. Phải trải nghiệm mới thấm được. Phải nghiên cứu trải nghiệm mới thấm được. Còn mình tụng kinh gõ mõ mà để có công đức là không có công đức. Mà không có công đức thì làm gì để hồi hướng cho những người khác. Con hồi hướng nguyện hồi hướng công đức này cho chúng sinh và con đều đạt đồng thành Phật đạo bon. Tụng kinh không có công đức thì không cho ai được. Mà nếu như thật sự nó có công đức đi nữa thì mình cũng không cho được ai hết. Ai tu ấy lấy chứng thôi. Ai ăn thì người đó no. Thí dụ tôi ăn mà cái ông kia ông đói ông ngồi đó. Ông đói ông ngồi đó chơi chút đi, để tôi ăn tôi no, ông sẽ no à, yên tâm đi. Làm cái chuyện đó, ông ăn ông mới no. Tôi ăn tôi no, ông ăn ông no. Rồi ông khát nước. Ông ngồi, ông cứ cào cổ khát nước không. Tôi kêu ông yên tâm, ông ngồi đó tôi uống nước, ông tự nhiên ông hết khát à. Làm gì có đạo lý đó. Phải đưa chai nước cho ông uống thì ông mới hết khát được. Bởi vậy trong thể dục thể thao, trong học tập, trong nghiên cứu, bản thân mình phải tự nỗ lực lấy. Nghiên cứu Phật học hay đạo gì cũng mặc kệ. Mình muốn tìm được chân lý thì mình phải tự chân mình đi tìm, tự đầu óc mình đi tìm, tự trái tim của mình nỗ lực. Không được xin xỏ nhờ vả ai hết. Nhưng mà nếu chúng ta có cái tâm, chúng ta cố gắng chúng ta đi tìm, thì đến một lúc nào đó sẽ được. Còn nhưng mà chúng ta phải đi đúng hướng. Chúng ta đi đúng hướng thì sẽ có ngày chúng ta sẽ về đến đích. Mặc dù chúng ta đi chậm, mặc kệ, đến một kiếp nào đó chúng ta cũng đi về tới nơi thôi. Nhưng mà chúng ta đi nhanh, chúng ta đi lạc hướng thì thôi vô rừng với thú dữ luôn. Nên nhớ, chúng ta đi chậm mà đi chắc, đi đúng hướng là được. Công đức là sự kết tinh năng lực xử lý của chúng ta, năng lực hành động của chúng ta.
nó kết tinh lại. Kết tinh kiểu gì? Chúng ta muốn xử lý vấn đề này vấn đề kia thì chúng ta phải gì? Vận dụng rất là nhiều kiến thức vào, sức lực của chúng ta, sự chịu đựng của chúng ta. Nó kết tinh nhiều thứ vào một, và rồi bắt đầu là gì? Kết tinh là gì? Nó tập trung nhiều thứ vào một vấn đề. Sau đó mình ngộ ra được vấn đề đó thì rõ ràng là gì? Nó đã kết tinh cái vấn đề đó. Khi mình ngộ ra được thì những cái thứ mình đã dùng đó, nó kết tinh ở trong đó. Vậy đó. Giống như muốn làm cái bánh thì phải có công thức, phải có bột, phải có đường, phải có lửa, phải có nước, phải có sự nhào nặn, phải có sự gì? Hấp hay là chiên. Thì cái bánh đó giống như là sự kết tinh vậy. Công thức đó, công thức làm bánh chính là trí tuệ của chúng ta. Khi chúng ta nhào nặn đó là sức lực của chúng ta. Khi chúng ta chiên là công sức của chúng ta luôn chứ không gì hết. Nhưng mà khi nó thành một cái bánh rất là ngon rồi đó thì gì? Ở trong cái bánh đó nó đã đầy đủ những cái thứ như mình đầu tư trong đó rồi. Thì nó là kết tinh. Nó kết tinh đó chính là công đức của chúng ta. Cái bánh là cái bánh ha. Nhưng mà nếu như mà mình nghiên cứu một vấn đề nào đó, mình cố gắng mình điều phục, mình cố gắng mình hoàn thiện một cái hạnh nào đó của mình. Thí dụ hạnh nhẫn nhục chẳng hạn. Thì mình thành công. Hay là gì? Bỏ tham lam, bỏ sân si. Sau này mình dừng dưng lên những cái thứ mà mình tham lam. Rõ ràng mình đã có công đức. Tại vì là những đầu óc, trí tuệ, sức lực mình cũng bỏ nhiều vô vấn đề mà mình đẩy cái sự tham mình ra rồi. Cái lòng tham mình đi rồi. Đuổi con ma tham mình đi rồi. Mình thành công rồi. Thì đó là nó đã kết tinh được sức lực trí tuệ của mình. Rồi gì? Sân hận. Mình dùng kinh Phật, nghe lời Phật dạy, mình quán chiếu như thế nào? Mình quán chiếu như thế nào? Rồi mình điều phục cái tâm mình như thế nào? Đến một lúc nào đó gì? Mình cũng dửng dưng. Đó là công đức. Si mê. Si mê quánh bài. Si mê uống rượu. Si mê mấy thứ đó khó gỡ ra. Mà ai mà dứt ra được rồi thì đó quá tài giỏi. Những cái người đó là lúc đầu mình không thích, nhưng mà ai đã bỏ được thì tôi rất là mến, rất là nể. Nghị lực người ta ghê gớm lắm. Cái trí huệ này, cái công sức, cái nghị lực của người ta bỏ vô trong đó để người ta bỏ cái vấn đề si mê đó ra. Bỏ cái sự si mê. Si mê về cái trí tuệ của mình, về cái trí là nó khác nha. Ví dụ như mình ham những bức tranh, đồ cổ quý, đồ này kia, bỏ nhiều tiền mua phí. Hay là ham mấy cái túi sách đắt tiền này kia. Cái đó là mình ham bằng con mắt. Mình bỏ được dễ đâu. Còn những cái thứ mà nó ham cái kiểu mà uống rượu, những chất kích thích vào cơ thể mình, ai bỏ được mấy cái đó rất là giỏi. Thuốc lá đồ như vậy. Hay là đôi lúc là hàng trắng đồ này kia, bỏ được thì rất là mừng. Nghị lực những người đó rất là cao thâm. Nói tóm lại là công đức. Nói vòng này. Công đức là cái thứ không thể cho được. Kết tinh từ trí tuệ và năng lực của chúng ta, năng lực xử lý của chúng ta. Nó có kết quả một cái là tự động là mình sẽ nhận thấy được nhiều vấn đề ở trong đó, phát huệ ra. Rồi xong, có công đức lưu lại trong A Lại Gia Thức, hay là ở bề trên người ta lưu lại cho mình. Rồi kiếp sau là bề trên tiếp tục sắp đặt cho mình học những học phần khác nữa, để cho mình tiếp tục có những công đức khác nữa. Công đức là những viên gạch thôi để xây thành cái nhà. Cho nên chúng ta phải đủ công đức. Trời. Khi đủ công đức thì chúng ta gọi là viên mãn. Khi công đức đã viên mãn thôi thì chúng ta sẽ gì? Công đức đã viên mãn rồi cũng chưa thành Phật đâu. Chúng ta phải xây cái nhà lên thì nó mới thành Phật được. Chứ nguyên vật liệu chúng ta xây nửa chừng lên thì chúng ta chưa có thành Phật đâu. Nó đã viên mãn rồi, nó phải trải qua một cái giai đoạn gì nữa, gọi là sơn phết hay là hậu kỳ nữa thì nó mới thành Phật được. Bởi vậy là gì? Công đức không cho được ai,
Giống như việc ăn, chúng ta ăn thì chúng ta no, chúng ta uống thì chúng ta hết khát. Mà cái người kia đứng nhìn mình á, mình uống cho người ta hết khát là không có chuyện đó, hay mình ăn để cho người ta no là không có chuyện đó. Cho nên cái công đức á, giống như là cái việc, những cái việc này là phải tự ai muốn có công đức thì phải tự vận động, tự thân vận động, chứ không có chờ ai cho được. Nên nhớ nha, công đức là sự kết tinh của năng lực hành động của mình. Mà năng lực hành động bao gồm là gì? Khả năng xử lý, nghị lực và trí huệ của chúng ta, trí tuệ của chúng ta. Và khi chúng ta dùng trí tuệ này, dùng sức lực này, năng lực của mình này kia xử lý đầy đủ, nó ra một cái kết quả thì nó chính là công đức. Chúng ta ngộ được một vấn đề nào đó thì đó chính là công đức của chúng ta. Kết quả đó chính là cái sự ngộ của mình. Rồi xin chào tạm biệt mọi người ha. Hy vọng từ đây về sau mọi người đừng hỏi gì công đức nữa nha. Tôi có nhiều bài công đức lắm nhưng mà bài này là rõ nhất. Rồi xin chào tạm biệt.